Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Đức Phật đã thực sự dạy điều gì? Tập 2. Lời dạy của Đức Phật được lưu giữ như thế nào? Ở tập trước, chúng ta đã đặt lại một câu hỏi căn bản. Đức Phật đã thực sự dạy điều gì? Nhưng ngay khi câu hỏi ấy được nêu ra, một nghi vấn khác lập tức xuất hiện. Làm sao chúng ta biết được đâu là lời dạy thật sự của Đức Phật? Khi Ngài sống cách đây hơn 2.000 năm, trong một thời đại không có sách in, không có ghi âm, cũng không có ghi chép như ngày nay. Đây là một nghi vấn chính đáng. Và nếu không trả lời được nghi vấn này, mọi cuộc bàn luận về lời dạy của Đức Phật đều trở nên thiếu nền tảng. Điều đầu tiên cần nói rõ là Đức Phật không để lại bất kỳ bản viết nào. Trong suốt cuộc đời giảng dạy của mình, Ngài chỉ nói, và các đệ tử lắng nghe. Vào thời điểm đó, việc ghi chép bằng chữ viết chưa được sử dụng cho giáo pháp tôn giáo. Việc lưu giữ và truyền dạy hoàn toàn dựa trên trí nhớ. Nghe đến đây, nhiều người hiện đại sẽ lập tức nghi ngờ. Làm sao một hệ thống giáo lý phức tạp lại có thể được truyền lại chỉ bằng trí nhớ con người? Nhưng chính ở đây, chúng ta cần đặt mình vào bối cảnh của xã hội cổ đại, nơi mà khả năng ghi nhớ được rèn luyện và sử dụng ở mức độ rất cao. Con người khi ấy không lệ thuộc vào sách vở. Các đệ tử của Đức Phật không chỉ nghe một cách thụ động. Họ học thuộc, lặp lại, giảng lại cho người khác và truyền dạy trong những cộng đồng tu tập có kỷ luật rất nghiêm ngặt. Việc ghi nhớ giáo pháp không phải là việc của một cá nhân, mà là trách nhiệm tập thể. Các bài giảng được lặp đi lặp lại, được kiểm tra chéo và được chỉnh sửa nếu có sai lệch. Sau khi Đức Phật qua đời, các đệ tử lớn đã sớm nhận ra một điều rất rõ ràng. Nếu không hệ thống hóa và kết tập lời dạy, giáo pháp sẽ dần bị mai một hoặc biến dạng. Vì vậy, không lâu sau đó, họ đã tập hợp lại, cùng nhau từng đọc, đối chiếu và sắp xếp lại những gì đã được học trực tiếp từ Đức Phật. Những lời dạy ấy được gom lại thành các bộ sưu tập mà về sau được gọi là các bộ kinh. Mỗi bài kinh là một bài giảng, một cuộc đối thoại, hoặc một lời chỉ dạy cụ thể trong một hoàn cảnh cụ thể. Điều quan trọng là các bài kinh này không được sắp xếp theo ý thích cá nhân, mà theo những nguyên tắc ghi nhớ, truyền dạy và sử dụng trong thực hành. Theo thời gian, Phật giáo lan rộng ra nhiều vùng khác nhau. Lời dạy của Đức Phật được truyền sang những quốc gia khác, được dịch sang những ngôn ngữ khác. Điều đáng chú ý là, dù trải qua nhiều thế kỷ và nhiều nền văn hóa, các bản kinh cổ xưa ấy vẫn giữ được một mức độ tương đồng rất lớn về nội dung cốt lõi. Có khác biệt về cách diễn đạt, về trật tự sắp xếp, nhưng những điểm căn bản vẫn nhất quán. Chính sự nhất quán này là điều khiến giới nghiên cứu nghiêm túc đánh giá cao độ tin cậy của các lời dạy được lưu truyền. Không phải vì chúng được xem là thiêng liêng mà không được phép nghi ngờ, mà vì khi so sánh, đối chiếu và phân tích, chúng cho thấy một cấu trúc chặt chẽ, hợp lý và có dấu ấn rõ ràng của một hệ thống tư tưởng thống nhất. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh một điều. Trong Phật giáo, độ tin cậy của kinh điển không nằm ở chỗ đây là lời Đức Phật nên phải tin, mà nằm ở chỗ những lời dạy ấy có thể được đem ra thực hành, quan sát và kiểm chứng trong chính đời sống con người. Đức Phật không yêu cầu người nghe phải tin ngay. Ngài chỉ yêu cầu họ lắng nghe, suy xét và tự mình thấy rõ. Vì vậy, việc tìm hiểu cách lời dạy của Đức Phật được lưu giữ không nhằm mục đích tạo ra một niềm tin mù quáng vào văn bản, mà để hiểu rằng những gì chúng ta đang tiếp cận hôm nay là kết quả của một quá trình truyền thừa cẩn trọng, có ý thức và có trách nhiệm. Khi đã có được nền tảng này, chúng ta mới có thể đi tiếp một bước quan trọng hơn, tìm hiểu xem nội dung cốt lõi trong những lời dạy ấy là gì và vì sao Đức Phật được gọi là bậc giác ngộ. Đó cũng chính là nội dung của tập tiếp theo. Đức Phật là ai và Ngài không phải là ai? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.